phim của Hứa Khải và Dương Tử, Thừa Hoan Ký, nhận về loạt chê bai vì lý do gì? Ngưỡng lựa chọn nam chính trong phim Tình Cảm Thành Thị là bao nhiêu? Có vẻ như ai cũng có thể tham gia. Xu hướng này cần phải thay đổi. Tất cả những gì bạn phải làm để tỏ ra ngầu là một khuôn mặt lạnh lùng và một khuôn mặt vô cảm. Sau toàn bộ cảnh quay, bạn trông giống như một ông chủ mặt lạnh thực sự, và bạn thực sự có thể trở thành ông chủ lạnh lùng. Nam chính luôn bắt chéo chân và cố tình hạ giọng khi nói chuyện để giả vờ trầm giọng. Kiểu diễn xuất này trông thực sự rất vụng về và khiến người ta cảm thấy khó chịu. Hôm nay, chúng ta hãy nói về các nhân vật trong bộ phim truyền hình ăn khách Thừa Hoan Ký của Yang Ba, đóng vai ông chủ khách sạn xa cách và có phần độc ác Yao Chư-doan, người gần đây đã trở nên rất nổi tiếng. Hứa Khải trông trẻ hơn và có chút xanh xao, không giống một CEO chút nào. Nhưng điều kỳ lạ là anh cũng đóng vai trò cấp cao như chủ tịch hay đạo diễn trong vở kịch. Anh trở nên nổi tiếng với tư cách là một chàng trai cosplay, và anh luôn hành động lạnh lùng trong mọi hành động của mình. Khi đóng phim Tình Cảm Thành Thị hiện đại, phong cách của anh đơn giản là không phù hợp với cốt truyện. Kỹ năng diễn xuất của Hứa Khải hơi cứng nhắc so với những nhân vật tổng thống độc đoán xuất hiện một cách tự nhiên trên màn ảnh, thì giữa anh và cấp trên có một khoảng cách rõ ràng. Chúng ta hãy nói sâu hơn về bộ phim, câu chuyện của Cheng Huân. Hãy xem kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của Hứa Khải trong đó và xem anh ấy thể hiện sức mạnh phi thường của mình như thế nào. Nhắc tới sếp, người đầu tiên hiện lên trong tâm trí bạn có phải là Đan Quân Hạo do Minh Đạo thủ vai trong Hoàng tử X không? Đó là nhân vật độc đoán nhưng quyến rũ. Khi Minh Giao xuất hiện trong phim, đeo kính râm, áo vớ đen, áo sơ mi và cà vạt đen, anh ấy trông như một vị tổng thống độc đoán và ngay lập tức đốn tim nhiều cô gái. Mang đôi giày da sáng màu và bước đi rất nhanh, với một đám đông theo sau, anh mỉm cười trong thang máy. Cảnh tượng kinh điển đến mức nhiều tổng thống chuyên chế trong phim điện ảnh và phim truyền hình cũng noi gương anh. Khi Minh Giao xuất hiện, thời gian tuy ngắn ngủi nhưng khí thế lại rất mạnh mẽ. Với nền nhạc siêu ngầu, nhìn thoáng qua có thể thấy rõ ràng anh ta là một CEO độc đoán. Trong Thừa Hoan Ký, Yao Chư-doan, người mới được bổ nhiệm làm giám đốc một khách sạn sang trọng, do Hứa Khải thủ vai. Khi anh xuất hiện, cảnh tượng khó xử đến mức khiến người ta cảm giác như có thể đào ra khỏi nhà mặt đất bằng ngón chân của họ. Cửa thang máy từ từ mở ra, khuôn mặt đờ đẫn của Hứa Khải phản chiếu trực tiếp vào bên trong, giống như khuôn mặt băng, quanh năm không thay đổi. Dương Tử đang đi về phía thang máy, thấy vậy, Từ Khải ngẩng đầu lên trước, trong mắt hiện lên một tia kiêu ngạo, vội vàng liếc nhìn Dương Tử. Sau đó, anh ta làm tư thế trịch thượng, đút một tay vào túi, ung dung cầm ly cà phê, toát ra khí chất xa cách. Lúc xuống thang máy, Dương Tử vô tình làm đổ cà phê lên tay áo Từ Khải. Hắn khá bình tĩnh, không nói một lời, nhanh chóng bước đi. Dương Tử nhanh chóng đuổi kịp Hứa Khải, lấy bút tẩy vết bẩn ra, nắm lấy tay anh, cẩn thận giúp anh lau sạch vết bẩn trên quần áo. Anh ta có khuôn mặt nghiêm túc, đầy miễn cưỡng và tỏ ra cao ngạo. Anh ta hành động quá xa cách và lạnh lùng với tư cách là một CEO, có phần hơi quá đáng. Sau đó, Hứa Khải độc đoán xua tay, từ trong ví rút ra mấy tờ tiền đỏ, định đưa tiền Bauer cho Dương Tử. Cảnh tượng này quả thực khiến người ta cho rằng có tiểu tử nhà giàu nào đó chạy nhầm chỗ. Ngay khi Hứa Khải xuất hiện tại hiện trường, tôi cảm thấy anh ta cực kỳ kiêu ngạo, trên mặt không có nụ cười. Điều này hoàn toàn không phù hợp với bầu không khí điềm tĩnh của CEO. Anh ta trông không giống một người thành đạt chút nào. Hứa Khải được cho là thế hệ thứ hai giàu có, kế thừa công việc kinh doanh của gia đình cha. Anh ấy rất hào phóng về tiền bạc nhưng lại thường xa cách, điều này khá phù hợp với hình ảnh của anh ấy. Tuy nhiên, khi vào vai chàng rể máu lạnh, diễn xuất của Hứa Khải trong bộ phim Thần Tượng Rừng Xanh không mang lại cho người ta cảm giác lạnh lùng và cao thượng như William do William Lee thủ vai. Hoàng tử do William Lee thủ vai có phong cách độc đáo,
có sự phân biệt rõ ràng giữa yêu và ghét. Toàn thân anh mang khí chất quý tộc, lạnh lùng nhưng ấm áp. Trong vở kịch, William Lee tràn đầy cảm xúc, với tất cả niềm vui, sự tức giận, nỗi buồn và niềm vui viết trên khuôn mặt, hoàn toàn khác với vẻ mặt vô cảm và thờ ơ từ đầu đến cuối. Anh ấy bước đi rất phong cách, có phong cách độc đáo, nói được cả tiếng Trung và tiếng Anh, mang đậm hương vị Hồng Kông. Anh ấy thể hiện khí chất của một vị tổng thống độc đoán mà không làm mất đi vẻ lịch lãm của một người con trai lạnh lùng và quý phái. Một số cư dân mạng khen ngợi khả năng diễn xuất của William, anh ấy thực sự tuyệt vời. Khi nói được cả tiếng Trung và tiếng anh ấy trông vô cùng đẹp trai và quyến rũ. Đây không phải là loại cảm xúc có thể dễ dàng giải thích như Hứa Khải bằng cách làm ra vẻ mặt lạnh lùng, vô cảm và thêm vào âm mưu khoe khoang. Tiền Bauer đã lỗi thời. Trong truyện Trình Hoan, nữ chính do Dương Tử thủ vai đã bất hòa với đồng nghiệp, người đã gài bẫy cô trước đó và xảy ra cãi vã lớn trong văn phòng của Từ Khải. Với tư cách là lãnh đạo công ty, khả năng ứng phó khi giải quyết mâu thuẫn giữa các đồng nghiệp của Hứa Khải thực sự đáng ngạc nhiên, kỹ năng diễn xuất của anh cũng chỉ ở mức trung bình. Dương Tử đang cãi nhau kịch liệt với đồng nghiệp, nhưng hắn đút hai tay vào túi quần, đứng sang một bên giả vờ bình tĩnh, sắc mặt không hề lay động, như người ngoài đang xem náo nhiệt, không hề động lòng trước cuộc tranh chấp. Ngay cả ông chủ của Dương Tử cũng không khỏi lộ ra vẻ bất lực và căng thẳng. Sự thay đổi cảm xúc này là rõ ràng. Sau khi hai người cãi vã xong rồi rời đi, Từ Khải tỉnh dậy từ trong mộng và nhận ra mình vừa quay phim. Anh ta bình tĩnh nói vài dòng rồi bước ra khỏi văn phòng với vẻ mặt thờ ơ, như thể chuyện đó không liên quan gì đến anh ta và anh ta đứng ngoài cuộc. Thành thật mà nói, tôi nghĩ ngay cả Sian của Vương Hạc Đệ trong Camping with Love năm ngoái, mặc dù lúc đó bị chỉ trích nhưng kỹ năng diễn xuất của anh ấy còn tự nhiên và mượt mà hơn. Vương Hạc Đệ đã di chuyển khi diễn xuất, thay vì chỉ đứng, anh ấy sẽ đẩy ly lên và uống nước. Những động tác nhỏ này có vẻ như anh ấy đang diễn xuất nghiêm túc và trông hơi giống một diễn viên. Diễn xuất của Vương Hạc Đệ rất tự nhiên, rõ ràng là tốt hơn diễn xuất vô cảm và vụng về của Hứa Khải xuyên suốt. Diễn xuất không tốt. Hãy xem Mạc Thiếu Niên của Howard Lau trong Snow on a Thousand Mountains và thử sức mình với kỹ năng diễn xuất của anh ấy. Để vào vai một ông trùm kinh doanh hoặc một ông chủ công ty, bạn phải luôn tự tin, bước đi uyển chuyển, có đôi mắt sắc bén và phong thái uy nghiêm, có thể khiến những nhân viên xung quanh phải khiếp sợ. Đừng chỉ tự ái, giả vờ lạnh lùng và kiêu ngạo, hành động như một kẻ ngốc, giữ im lặng và luôn đút tay vào túi. Để vào vai CEO, bạn phải có một phong cách nhất định, nhưng nếu không có khí chất đó thì tốt nhất đừng thử một cách dễ dàng, nếu không hiệu quả sẽ không được như ý. Trong nghề diễn viên, lời nói của khán giả thực sự rất sắc bén, không cẩn thận có thể bị chỉ trích nặng nề nên lúc nào cũng phải cẩn thận. Kỹ năng diễn xuất của Hứa Khải trong The Story of Chang Huân thực sự rất tầm thường. Tôi cảm thấy diễn xuất của anh ấy khá thừa và thiếu điểm nhấn, tốt hơn hết là chỉ nên cắt cảnh này. So với diễn xuất của Dương Tử vốn thường xuyên đóng phim tình cảm, diễn xuất của Hứa Khải quả thực có rất nhiều khoảng trống, kỹ năng diễn xuất của anh có vẻ hơi thua kém trước cô. Ví dụ, có một cuộc cãi vã trong xe giữa Mai Cheng Hoan do Dương Tử thủ vai và CEO Yao Chuzuen do Hứa Khải thủ vai. Điều này khá thú vị. Sau khi Mark Cheng Hoan và Shin Che-liang chia tay, mọi chuyện đã thay đổi một cách tình cờ vào thời điểm họ chia tay và tận mắt chứng kiến toàn bộ quá trình. Bà nội dẫn đầu, Yao Chuzuen dẫn Mai Cheng Hoan lên núi cùng bà và tận hưởng một chuyến đi thú vị. Trên đường đi, Yao Chuzuen cố tình nói đùa về việc Mai Cheng Hoan chia tay. Anh nói nhẹ nhàng nhưng trong thâm tâm anh muốn tìm cơ hội trò chuyện với cô nhiều hơn và đưa hai người đến gần nhau hơn. Thành thật mà nói, cuối cùng họ không dễ dàng đến được với nhau trong vở kịch. Việc phát triển mối quan hệ của họ khá khó khăn, nhưng cuối cùng họ đã trở thành một cặp.
Trong quá trình quay phim trên ô tô, Dương Tử đã thực sự làm việc chăm chỉ và khả năng diễn xuất của cô ấy đã được thể hiện trên mạng. Mặt khác, màn trình diễn của Hứa Khải thực sự không đạt yêu cầu, cảm giác rất không đạt yêu cầu. Khi đang ngồi trên xe, để làm Dương Tử vui vẻ, Hứa Khải đột nhiên bắt chước cách cô nói lắp khi lo lắng. Hứa Khải bắt đầu bắt chước những biểu cảm cường điệu, nháy mắt và làm ra vẻ. Kỹ năng diễn xuất của anh ấy thực sự rất đáng xấu hổ. Khi Hứa Khải kiêu ngạo, biểu cảm rất phong phú, lông mày nhảy múa, đầu lắc lư, toát ra cảm giác khinh thường và có chút sến. Khán giả đang tự hỏi trong lòng, liệu họ có thực sự trở thành một cặp khi kết thúc bộ phim này? Sẽ không quá nhàm chán nếu gắn bó với nhau mỗi ngày phải không? Trong tập đầu tiên, những cảnh quan hệ giữa Shin Chae-lyang do Ngưu Quân Phong thủ vai và cặp đôi Dương Tử ngọt ngào đến mức khiến người xem cảm thấy ấm áp trong lòng. Để theo đuổi Dương Tử, Chu Quân Phong đã dùng thủ đoạn của chính mình để lấy lòng cô. Đầu tiên anh ấy khoe một bông hoa hướng dương có thể nói và lắc lư, sau đó bắt chước chuyển động lắc lư của bông hoa một cách chính xác bằng ánh mắt chân thành và những động tác hài hước. Anh ấy đã khiến Dương Tử và toàn bộ khán giả bật cười. Hai người đang định hôn nhau trên ghế đá công viên thì điện thoại đột nhiên reo lên. Phản ứng của New Jun Feng rất hài hước và rất tự nhiên, như thể chuyện này không khiến anh bận tâm chút nào. Khán giả cho rằng họ không hợp nhau, còn cảnh cặp đôi giữa Hứa Khải và Dương Tử thì khó xử. Mặt khác, Shin Chae-lyang và Park Chung Hwan do New Jun Feng thủ vai lại giống như một cặp trời sinh, hoàn hảo. Cuộc thi đấu nên loại bỏ những nhân vật nam chính như Hứa Khải. Sự tồn tại của anh ta không đóng góp nhiều vào sự phát triển của cốt truyện. Tốt hơn là nên làm câu chuyện gọn gàng hơn và tập trung vào những phần khác thú vị hơn. Gần đây bạn chưa xem bộ phim truyền hình Thừa Hoan Ký, phải không? Bộ phim này khá nổi tiếng, không biết các bạn có theo kịp nhịp độ và đang xem phim cùng nhau không? Diễn xuất của các diễn viên trong bộ phim này thế nào? Bạn có thấy kỹ năng diễn xuất của họ còn thiếu sót gì không và bạn có muốn chia sẻ ý kiến của mình không? Chúng tôi chân thành mời tất cả bạn bè chia sẻ những hiểu biết sâu sắc của bạn trong phần tin nhắn để chúng ta có thể thấy được những tia sáng suy nghĩ khác nhau.